thì bên cảng vụ sẽ là bên mảng. Đấy, tất cả mọi thứ nó sẽ không đã đứng ở đây rồi, đã mệt mỏi rồi. Anh sẽ cố gắng một tí nữa để mình xử lý sao cho nó. Không phải như tôi chỉ nói với anh. Bây giờ đợi đây 2 đến 3 tiếng rồi. Đây, tức là khi chúng tôi bắt đầu báo mất hành lý, đi tìm nhân viên không thấy, bản thân này anh đang đứng đây không giải thích được. Tôi hiểu, cho nên là tôi mới yêu cầu anh là cho tôi số điện thoại chứ tôi cũng không cần là nhờ anh gọi nhá. Tại vì tôi nói là năng lực của anh đến giờ này là tôi thấy rằng là năng lực của anh có giới hạn, cho nên anh vui lòng cho tôi số điện thoại của chính hãng của anh, cái số điện thoại đấy, và tôi gọi. Nếu tất cả mọi người sẽ quay lại trực tiếp là hãng có trách nhiệm hay không, lúc đấy chúng tôi sẽ, bây giờ chúng tôi đang thu thập bằng chứng để tôi mọi người đợi cả 2-3 tiếng rồi. Điều là như thế, chứ tôi không nói chuyện mồm nữa. Tức là bây giờ mọi người phải ghi dấu cái thời gian từ lúc mình xuống đến là để đến lúc yêu cầu người ta phải có. Thì bây giờ 6:21 thì hôm nay bây giờ tôi nói anh nghe 3 giờ 20 xuống đến đây mà bây giờ tôi nói thẳng đấy, chúng tôi từ đêm 10 giờ bay, tức là chúng tôi phải vào sân bay từ lúc 6 giờ 7 giờ. Đợi 2 tiếng rồi. Ăn cái gì ở trong đấy? Anh bán bao nhiêu tiền một suất ăn ở trên máy bay anh biết không? Ở Nhật đã phải delay mất 2 tiếng rồi. Bay chậm mất 1 tiếng nữa. Chúng tôi không hề, vẫn từ nãy rất vui vẻ, nhưng đến bây giờ là vượt ngưỡng rồi, không chịu đựng được nữa. Mình vào sân bay 8 giờ, 8 giờ. Đây này, cái phòng vé còn không có nước để pha sữa nhá. Sân bay một cái đấy. hành lý kia Đấy, xin nước nóng không cho. Đây chị là đại diện hãng ạ. điều kiện này đúng không? Anh để Nguyên, anh này ạ. Anh cứ từ từ. Anh có vấn đề gì? Bây giờ là Để Nguyên để hỏi xem những anh chị nào là người đại diện của hãng. nhưng em bây giờ em hỏi ai là người đại diện hãng ạ thì em sẽ nói chuyện ạ. Ai là người phát ngôn? Như thế này chị nhá, hiện tại thì bên em tất cả đây là 3 người đây đều là nhân viên của hãng. Nhân viên của hãng ạ. Điểm này và thiếu hành Mọi lý. người quay lại đi, mọi người quay lại đi lấy camera. Thì em quay lại rồi chị ạ. Lấy camera quay hết. Tôi quay lại để báo chí được mời phóng viên về. Anh xin lỗi. Đâu rồi, ai có điện thoại? Thiếu toàn hành lý thôi. Quay đi, mọi người quay lại đi. Anh có bị thiếu hành lý không? Dạ có. Em chưa nhận được. Bây giờ là em muốn hỏi chị là cái hướng giải quyết của hãng mình bây giờ là như thế nào đó. Như thế này nhá. Vâng. Bây giờ em chị để em nói chuyện. là hành lý Vâng. của hãng thì như anh là cũng đã thông báo là thiếu. Thiếu ạ. Bây giờ đây là cái biên bản bọn em xác nhận hành lý thiếu, và khi có hành lý bọn em chuyển đến tận nhà cho anh chị. Đề nghị cho tôi hỏi, thứ nhất là bao giờ đến nhà tôi, bao giờ tôi nhận được hành lý? Vâng, cái đấy anh chị chờ em một tí để em check email, bởi vì cái này là im. Nói ít thôi để một người hỏi. Thứ nhất là bao giờ, nếu trong trường hợp hành lý của chúng tôi không nhận được, các anh các chị xử lý như thế nào? Chị ơi, chị thứ nhất là hành lý bây giờ không phải là một người chị ạ, tất cả là mọi người, và cái này thì tôi cứ hỏi trường hợp, nếu trong trường hợp, tại vì bây giờ tôi không thể kiểm soát được. Bản thân các anh các chị làm nhận tiền của chúng tôi, các anh các chị còn để hành lý lại, không hề thông báo. Thì bây giờ tôi chỉ hỏi anh chị phải trả lời cho rõ từng mục một. Hành lý quá tải không hề thông báo sang bên này. Đấy, vì lý do như anh Trường cái nãy là bên đại diện hãng có thông báo là vì lý do là upload hành lý, có nghĩa là tháo hành lý lại một ít vì lý do là cân bằng đồng tải máy bay cũng như an toàn của mọi người, nên hành lý về muộn và chuyến bay. Nhưng mà ở bên kia họ báo về chứ không thể báo trên có máy bay ai được. thông báo. Tôi hỏi chị, không ai thông báo. Chúng tôi về đến đây tại sao không có người của hãng để thông báo? Bọn em đợi đây 1 tiếng không nhận được đồ ạ. Từ bên trên Quảng Châu tôi chạy xuống đây rồi. Anh thì tôi biết là anh xử lý. Tôi đang hỏi các bạn này tại sao không có người thông báo. Không, bởi vì và cái nữa bây giờ tôi hỏi nhá, hành lý của tôi là bao giờ tôi nhận được? Chị xin nói chị một chút nhé, cái này em phải rồi. Trực tiếp gọi cấp trên. Rồi. Thì bây giờ trong cấp lúc trên của bạn bây giờ là ai? Cấp trên bây giờ hiện tại cho tôi biết là tên. Địa chỉ, bây giờ hành chính thì hiện tại thì họ 8 giờ mới có mặt. Trời, không ai đợi được. Đồng này người không thể, chị không thể nói cái việc giờ hành chính ở đây được. Không, nhưng mà bây giờ em đang đại diện người đang ở đây chờ các anh chị em, bây giờ các anh chị bảo giờ hành chính. Thứ nhất tôi trả lời cho chị. Một người nói. Tôi nói chị nhá, chúng tôi không chấp nhận bất cứ cái văn bản nào. Vâng. Mà chúng tôi cần cái trả lời chính xác bằng văn bản của các chị. Trả lời bao giờ hành lý đến, bao giờ chúng tôi nhận được, và nếu có sai hỏng vâng thì hãng sẽ xử lý như thế nào trước khi chúng tôi viết biên bản. Có phương án bồi thường. Còn bây giờ các chị có cử hàng trăm người ra đây viết biên bản, tôi không ký. Không như thế này chị nhé. Chúng tôi không ký và không nghe giải thích từ mồm các chị vì các chị đang làm sai. Em hiểu. Sai hoàn toàn như thế này, em muốn giải thích một chút được không ạ? Đây chị bây nói giờ đi. Như thế này, hành lý của mọi người, tất cả mọi người đều thiếu ở đây. Em đang nói về cái vấn đề đang thiếu đã. Chứ còn việc hỏng hóc sau này cũng có thể có, cũng có thể không. Trong trường hợp thiếu, và tất cả những cái này là bằng chứng để nếu như trường hợp mà vỡ livestream luôn ạ. và khi bên em chuyển đến thì có người đại diện hãng, hành lý chuyển đến và chị là người kiểm tra trực tiếp
tại chỗ hành lý bàn giao, chứ không phải là bọn em chỉ chuyển phát nhanh xong vứt đấy là vô trách nhiệm được. Và đúng ạ, và em xử lý cái này tại vì chân chị có què, chị cũng về đến Việt Nam rồi. Em hiểu chị, nhưng mà chị đang bây hỏi giờ không, vấn đề. chị không hỏi vấn đề, chị hỏi cái văn bản, em đừng lái sang vấn đề khác. Vấn đề cá nhân của chị không cần giải quyết, chị cần em là trả lời bằng văn bản bao giờ bọn chị nhận được hành lý, và nếu trong trường hợp xảy ra ảnh hưởng đến hành lý của bọn chị thì xử lý như thế nào, hãng xử lý như thế nào, chấm hết. Sau đấy thì từng này con người mới ký, chứ còn nếu không ai ký thì ký, tôi không ký. Tôi biết là cô đi tí đâu về. Alo ạ, em nghe. Có vội thì giờ này cũng chả vội hơn được nữa rồi. Bây giờ đồ người về Việt Nam rồi mà đồ ở hết Osaka. Về cực nay người. Mà giờ đợi 2 tiếng rồi mà. Bao giờ luật ra thì ông lại cả im hết cả mồm, với ông đừng có lôi ra mà lắm chuyện. Đau đầu. Ai cho ông mang bò cô bê đi vào hành lý ký gửi? Chém không biết đường chém. Đau đầu quá. Gửi nhưng mà nó phải là quy định như thế nào chứ. Quay vào việc của mình, không cãi nhau mất hỏa khí. Nội bộ không được Đoán. Nội bộ rồi phải đoàn kết với nhau. Nhanh anh em về đi. Đói lắm ai giờ anh đói anh mệt rồi. Bây giờ hướng giải quyết là như nào? Không, bây giờ mọi người nha, mọi người cứ ra kia ngồi đi để chờ hãng người ta đến. Có người bây giờ vẫn phải hãng đến. Còn không đến thì bọn mình không ký cái gì cả. Tại vì từng này con người khi chúng mình đang ở đây đông thì còn xử lý được. Chứ còn đến lúc bây giờ đợi nữa mỗi người té đi từ 10 giờ ở Osaka mà bây giờ. Chị bây giờ cũng có thể đại diện hành khách, em cũng có thể đại diện Jetstar và em em cho chị có thể đại diện Jetstar. Đưa cho chị chụp lại thẻ. Xem thẻ và tên. Đây này. Đây là bạn ấy bảo là bạn ấy là đại diện của thẻ. Nguyễn Thị Lương ạ, nhân viên của Jetstar. Em là nhân viên. Đúng rồi ạ. Và trực lốt em phao và hôm nay em đại diện của hãng luôn. Chị là đại diện của hãng luôn. Đúng rồi ạ. Bây giờ em trả lời em có văn bản không? Em đã điện trực tiếp cho chị quản lý, có nghĩa là chị trực tiếp về. Nghĩa là sẽ phải có một cái văn bản của bọn chị ạ. Để nguyên. Bây giờ như thế này, em cũng bởi vì đây rất là khách đông. Nếu như bản thân ai cần đăng ký hay là cam kết cái gì em sẵn sàng viết ra cam kết. Em viết chung, em viết một cái văn bản chung và yêu cầu người có trách nhiệm ký vào. Em mà lập biên bản cho hết. Nhưng mà bọn em yêu cầu không, chị không xác định rõ ngày giờ hàng về. Bởi vì như thế này em đã điện ở bên Osaka, hiện tại thì chuyến bay mà để cất cánh chở tất cả hành lý này chưa có giờ tại thời điểm này. Đấy tại chưa? thời điểm này chưa có giờ, còn chị nói là có hành lý, bọn em trực tiếp liên hệ từng khách một. Và em ơi, chị nói em như này nhá. Em ơi, một kiểu. Chị ơi, cho đến giờ phút này ấy, tất cả mọi người đây chưa ai nhận được một lời xin lỗi nào cả. Cái này em vừa đến em Không, em chưa nhận được luôn, kể cả từ lúc ở bên kia chị mà thôi không 10 giờ 15 bay mà 12 giờ bay trễ gần 2 tiếng cũng không có một lời xin lỗi nào luôn. Thì Bây giờ bố mẹ em chờ một cái từ 1 giờ đêm, tức là đáng nhẽ 0:20 hạ cánh không? Đến bây giờ bố mẹ em vẫn đang chờ vì em không nhận hành lý. Bây giờ em chỉ nói chuyện với người của hãng thôi, còn bây giờ các anh chị mà không giải quyết bây giờ giải quyết thật nhanh của ạ. hãng. Nhưng mà bây giờ em thấy chị ấy chưa trả lời được hay là chưa giải quyết được một vấn đề gì cả. Còn bây giờ em chỉ hỏi chị một số vấn đề như vậy thôi. Chị giải quyết cho em biên bản người ta về chị ơi, thứ nhất bao giờ hành lý của anh nhận được, bằng cách nào, khi nào, như thế nào. Còn nếu trong trường hợp mất thì hiện tại là bây giờ ở bên Osaka họ còn chưa có cụ thể bằng mail điện cho cho bên em ở bây giờ sáng nay về bọn em. Bây giờ chị nói em này, hãng cũng có không một hề số biết người là là người ta tự hãng cũng không hề biết là hành lý bị tụt lại rồi. Bây giờ bọn mình yêu cầu cô này không nói nhiều nữa, cô lập biên bản, cô ký vào và cam kết là như thế này, hành lý em như thế đang nào. là một chị bây giờ rất là khách đông để mà giải thích người. Không, chị không khách đông, em phải giải quyết, chị không có, em đừng có giải quyết người khác. Đừng có nói chuyện không. Em xin lỗi chị yêu cầu chị nhẹ giọng giúp em, bởi vì em chị không nhẹ giọng. Bởi vì chị với em đang nói chuyện với nhau. Chị cũng đang nói chuyện với em. Nhưng mà em volume của chị nó to, chị thích nói to. Em hiểu chị volume to nhưng em cũng bị tim chị ạ. Em bị tim thì đừng đi làm, nếu không đủ sức khỏe đi nghỉ làm. Em rất đủ sức khỏe để giải thích. Rất đủ thì đừng có nói chuyện có bệnh nhá. Em không nói bậy nhưng mà chị có thể nói to một chút, bởi vì đây là văn hóa nói ạ. Chị thế em nói hóa ra em bảo chị vô văn hóa đúng không? Em không nói chị vô văn hóa, em chỉ nói là yêu cầu. Chị là người thích nói to, yêu cầu em bây giờ đi vào việc chính là em viết biên bản. Chị yêu cầu bao giờ trả lời, không có nói chuyện nữa. Xin lỗi chị nói em nghe, em nói chị nghe được không ạ? Chị không nói nữa và chị không nghe nữa. Bây giờ chị yêu cầu giải quyết việc của chị không quan tâm đến mọi người. Tại vì có những người là ký. Còn chị bây giờ yêu cầu em giải quyết việc của chị, em viết văn bản.
Em mời chị qua bên này ạ, em sẽ giải quyết việc của chị cá nhân. Em cứ ngồi đây đi chị, chân đau chị không đi được. Chị muốn gì ạ? Yêu cầu của chị yêu cầu em trả lời là bao giờ chị nhận được hành lý. Và hành lý cái này em sẽ gửi qua. Yêu cầu bằng văn bản, chị không nghe lời mồm. Rồi ok chị. Em lấy cái tờ giấy cho tử tế nhá, không phải. Đây là giấy A4 đấy chị. Em kiểm tra lại mặt sau đi, chị không công nhận mặt sau. Em lấy cái tờ giấy trắng đi. Ở trong máy rút cái khay giấy trắng này ra. Một cái giấy tối thiểu bọn em còn không làm được thì cả một cái hãng hàng không. Em không có sự tôn trọng khách hàng. Em đừng đối lời, tại vì chị nói thẳng em đối lời với chị không xong đâu. Em không đối lời nhưng mà em cũng muốn. Em đừng nghĩ là mấy bạn an ninh này các bạn ấy có thể can thiệp được, tại vì chị biết cách chơi đúng luật đấy. Không ạ, em không nói đúng luật nhưng chị hạn chế nói to giúp em ạ. Chị không hạn chế vì chị là giọng của chị. Đến giờ này nó phải nói to. Giờ đợi 2 tiếng, 3 tiếng rồi. Mẹ bức xúc như bọn tao, xem mày thử xem mày có bình tĩnh được không? Đây có mấy người Nhật còn đợi chả biết thế nào rồi. Không có quần áo để thay ấy. Bây giờ đi du lịch mà chả lấy được đồ rồi. Đâu có phải chuyện chúng mày nói xin lỗi là xong. Mẹ. Anh ơi, anh chỉ để quần lót trong đấy thôi à? Anh chỉ để quần lót trong vali thôi. Thế mà nó cũng lấy anh ạ? Thế mà lấy 20 cân quần lót của em. Đùa chứ. Mình còn cả 2 cái vali đều không nhìn thấy đâu cơ. Cho nên là chị không phải khai báo trình báo với ai. Trách nhiệm của bọn em phải giải quyết. Chị không làm cái gì hết. Thôi đi mình xem thế nào, xem bên này biên bản nó có hợp lý không. Xem bên này biên bản nó hợp lý không thì... Ai mà bắt chữ ai mà nối chuyến về thành phố Hồ Chí Minh thì làm nhanh mà về. Bây giờ bố mẹ đợi ngoài kia từ 1 giờ đêm đến giờ. Mà giờ giải quyết thế này chết rồi. Nói thế mà nói được. Quá tải cân bên Osaka mà chả báo gì luôn. Hơn 100 người. Chỉ tội mấy người nước ngoài đi du lịch đi, chả nhận được đồ. Cạch luôn không làm đến. Chẳng tội đâu, xấu hổ cái bộ mặt Việt Nam thôi chứ không biết gì đâu. Đây là Jetta của Việt Nam Airlines đó. Chẳng hạn đền bù, nhưng mà đền bù giá trị như nào? Em hỏi chị đền bù nhá. Không. Đền bù chẳng hạn ghi trong này chỉ là quần áo, giày dép vớ vẩn, cái giá trị chẳng hạn em là bao nhiêu? Em nghĩ anh đừng tính cái này. Cái này nó bông lung, anh thiệt hoàn toàn luôn. Bông lung nó không có cái gì cả. Anh xin cái này anh thiệt hoàn toàn luôn. Em biết nhưng mà chẳng hạn bây giờ rất khó như thế này là thực sự là kê khai là không có ý nghĩa gì luôn. Nghĩa là tờ này chỉ có quần áo thôi. Một chai rượu mà tôi mua 50 man là 100 triệu. Thế chỉ được đền bao nhiêu gram? Đấy là ví dụ ạ. 200 gram hả? Tất cả theo các hàng không người ta đền. Chị nói thế mà. À đấy là theo luật ạ. Thế thì dở lắm chị ạ. Không Thế thì ký vào đây thì dở đấy. Cái phương án này là không giải quyết được rồi. Bây giờ tối thiểu bây giờ chị phải có người có chức năng quyền hạn để giải đáp bọn em cái thông tin tư vấn mà thứ hai là cái phương án giải quyết đi. Nếu mà chị có đưa em biên bản đăng ký xe cái em về ngày mai đi, biên bản hàng không có về thì em thì đến lúc cái té người cãi nhau. Hàng thì chắc chắn là có. Em hỏi bây giờ 150 người ở đây. Có 130 người nhận được, còn 20 người không nhận được mà hàng lý đổi với nhau sai thì chị làm thế nào, giải quyết phương án như thế nào? Đấy. Đây có cái vé đây. Thế em hỏi chị bây giờ chị phải đưa phương án nó không thể nhận được hay làm thế nào chứ? Chị bảo chị chắc chắn là sao được, bây giờ đầu Osaka đã chưa tiếp nhận hàng của em có như nào? Osaka là đang giữ hành lý của các anh rồi. Em biết rồi nhá. Thì giữ hành lý sao lại không báo sang bên này cho bọn cháu ạ? Có báo chứ? Dạ không ai, không hề. Báo cho hãng. Báo cho hãng nhá. Báo cho hãng. Đâu để cháu nói này. Chú ơi. Trước hết là rất Chú ơi cháu nói. Vâng. Một mình tôi trực cả Quảng Châu xuống đây bình nói tĩnh rồi. cho em tí. Chị đừng có nói là bảo là sao trường người các chị em là tên Hoàn nhá. Trước hết là hãng Jetstar. Trực tiếp ở đây là có nhân viên Jetstar đang đến đây nha, em là Hoàn, đại diện bên quốc nội sang. Trước hết là rất xin lỗi các bà con ở đây mà đi trên chuyến bay của Osaka về đây. Thực tế chuyến bay đó là 4,5 tấn hành lý.
Vì cái dịp Tết này ấy, thì là người ta mang hành lý quá nhiều và cái đấy thì do cái tải của tàu bay á thì nó không đáp ứng được, cho nên là khách thì không thể cắt được. Thì các anh không nên nhận. Không, anh chờ em chút xíu thôi, tức là khách thì là cả chuyến bay là đầy hết chuyến bay. Thế thì cái việc đầu tiên mà để cho hành khách đi ấy, là người ta phải xác định rồi cho khách đi đã. Thì khi mà tải nó bị quá thì bắt buộc phải cắt hành lý. Thế thì khi mà chuyến bay cất cánh rồi thì người ta mới đánh điện các thứ, gửi điện về sang bên Việt Nam này cho bọn em. Thì có cái anh Trường là anh câu nhé. Hiện tại chúng em cất cánh từ Osaka về đến Việt Nam mình là 5 tiếng rưỡi. 4 tiếng rưỡi. Hiện tại hôm nay là phải 5 tiếng rưỡi. 5 tiếng rưỡi. Trong vòng 5 tiếng rưỡi bọn anh đã nhận được mail rồi mà sao bọn anh để bọn em chờ thêm đây hơn 1 tiếng đồng hồ vẫn chưa có người trả lời. Nghĩa là bọn em xuống đây nhận đồ không có một đại diện của hãng nào ở đây. Đại diện thì là anh ơi, 1 tiếng sau nhá. Không có ở đây, 1 tiếng sau mới có ở đây. Hành lý vẫn đang giả. Anh này mới đến. Không có nhân viên ở đây ạ. Anh ấy hỗ trợ xuống nhá. Không có nhân viên ở đây. Nhưng mà phải có anh ở đây chứ. Không có nhân viên ở đây, cháu xác nhận là không có nhân viên ở đây. Tất cả mọi người xác nhận là không hề có nhân viên ở đây. Bốc vác ở trong kia bảo là chuyến bay này hết hàng rồi. Cái đấy hiện tại mới cả bốc xếp người ta mới giả hết cái các anh Osaka chị thôi. đã trải qua một chuyến bay nó dài giờ 5-6 tiếng đồng hồ rồi. Thì thế bây giờ bọn em là sẽ hỗ trợ cho các anh chị và phải làm nhiệm vụ là lập cái biên bản và ghi nhận là cái xác nhận là cái hành lý của các anh chị để bọn em gửi về và xác nhận qua điện thoại. Đây bọn em sẽ điện sau cái hồ sơ hoàn thành ấy, bọn em điện từng người một để gửi trả hành lý đầy đủ cho anh chị là 1, 2, đúng địa điểm là 2 nhá. Đấy là cái phương án giải quyết cho các anh chị. Nhưng mà cho tôi hỏi đã. Bây giờ cho tôi hỏi là bao nhiêu không lần tôi nhận phải kê khai mọi cái người đấy. cho tôi hỏi Bởi vì đi. là thế này, anh cứ nhớ cho em là bao nhiêu kiện và số cân kiện thì bọn em sẽ kiểm tra trên hệ thống ghi vào đây cho các anh. Bây giờ như này, cho cháu nói một câu. Rồi. Nhưng em hỏi bây giờ nhá. Bọn em không thể nhớ chính xác được là cái vali của em bao nhiêu cân. Hành lý của các anh chị đầy đủ và có cái số tắc này không thể lạc được, bởi vì nó nguyên cái đấy là được niêm phong ở đấy thôi. Anh biết là đã chuyển hướng là nó bị bục đồ đúng không? Cái đấy không thể, cái đấy là lý do mọi người đang rất lo lắng tại vì vàng mang về Tết lo lắng cái nghĩa không lo là cái vấn đề chuyển về đến nhà. Cái lo lắng là anh chị em chia sẻ đúng như thế. Có vội thì giờ này cũng chả vội hơn được nữa rồi. Bây giờ đồ người về Việt Nam rồi mà đồ ở hết Osaka. Để từng này người. Mà giờ đợi 2 tiếng rồi mà. Ông sở luật ra thì ông lại đã im hết cả mồm, ông đừng có lôi ra mà lắm chuyện. Đau đầu. Ai cho ông mang bóng cô bê đi vào hành lý ký gửi. Chém không biết được chém. Đau đầu quá. Gửi nhưng mà nó phải là quy định như thế nào chứ. Quay vào việc của mình, không cãi nhau mất hỏa khí. Nội bộ không được Lục choán. Nội bộ rồi phải đoàn kết với nhau. Nhanh anh em về đi. Đói lắm ai giờ anh đói anh mệt rồi. Bây giờ hướng giải quyết là như nào? Không, bây giờ mọi người nha, mọi người cứ ra kia ngồi đi để chờ hãng người ta đến. Có người bây giờ vẫn phải hãng đến. Còn không đến thì bọn mình không ký cái gì cả. Tại vì từng này con người khi chúng mình đang ở đây đông thì còn xử lý được. Chứ còn đến lúc bây giờ đợi nữa mỗi người té đi từ 10 giờ ở Osaka mà bây giờ. Chị bây giờ cũng có thể đại diện hành khách, em cũng có thể đại diện Jetstar và em cho chị có thể đại diện Jetstar. Đưa cho chị chụp lại thẻ. Xem thẻ và tên. Đây này. Đây là bạn ấy bảo là bạn ấy là đại diện của thẻ. Nguyễn Thị Lương ạ, nhân viên của Jetstar. Em là nhân viên. Đúng rồi ạ. Và trực lốt em phao và hôm nay em đại diện của hãng luôn. Chị là đại diện của hãng luôn. Đúng rồi ạ. Bây giờ em trả lời em có văn bản không? Em đã điện trực tiếp cho chị quản lý, có nghĩa là chị trực tiếp về. Nghĩa là sẽ phải có một cái văn bản của bọn chị ạ. Bây giờ như thế này, em cũng bởi vì đây là rất là khách đông. Nếu như bản thân ai cần đăng ký hay là cam kết cái gì em sẵn sàng viết ra cam kết. Em viết chung. Em viết một cái văn bản chung và yêu cầu người có trách nhiệm ký vào. Em mà lập biên bản cho hết. Nhưng mà bọn em yêu cầu không, chị không xác định rõ ngày giờ hàng về. Bởi vì như thế này em đã điện ở bên Osaka, hiện tại thì chuyến bay mà để các anh chở tất cả hành lý này chưa có giờ tại thời điểm này. Đấy tại chưa? thời điểm này chưa có giờ, còn chị nói là có hành lý, bọn em trực tiếp liên hệ từng khách một. Và em ơi, chị nói em như này nhá. Em ơi, chị ơi, cho đến giờ phút này ấy, tất cả mọi người đây chưa ai nhận được một lời xin lỗi nào cả. Khi nãy em vừa đến em không, em chưa nhận được luôn, kể cả từ lúc ở bên kia mà thôi không 10 giờ 15 bay mà 12 giờ bay trễ gần 2 tiếng cũng không có một lời xin lỗi nào luôn. Bây giờ bố mẹ em chờ một cái từ 1 giờ đêm, tức là đáng nhất 0 giờ 20 như bọn tao xem mày thử xem mày có bình tĩnh được không?
Đây mấy người Nhật còn đợi chả biết thế nào rồi. Không có quần áo để thay ấy. Bây giờ đi du lịch mà chả lấy được đồ rồi. Đâu có phải chuyện chúng mày nói xin lỗi là xong. Mẹ. Anh ơi, anh chỉ để quần lót trong đấy thôi à? Anh chỉ để quần lót trong vali thôi. Thế mà nó cũng lấy anh ạ? Thế mà lấy 20 cân quần lót của em. Đùa chứ. Mình còn cả hai cái vali đều không nhìn thấy đâu cơ. Cho nên là chị không phải khai báo trình báo với ai. Trách nhiệm của bọn em phải giải. Chị không làm cái gì hết. Thôi đi mình xem thế nào, xem bên này biên bản nó có hợp lý không. Xem bên này biên bản nó hợp lý không thì... Ai mà bắt chữ, ai mà nối chuyến về thành phố Hồ Chí Minh thì làm nhanh mà về. Bây giờ bố mẹ đợi ngoài kia từ 1 giờ đêm đến giờ. Mà giờ giải quyết thế này chết rồi. Nói thế mà nói được. Quá tải cân bên tận bên Osaka mà chả báo gì luôn. Hơn 100 người. Chỉ tội mấy người nước ngoài đi du lịch đi chả nhận được đồ. Cạch luôn không làm đến. Chẳng tội đâu, xấu hổ cái bộ mặt Việt Nam thôi chứ không biết gì đâu. Đây là Jetta của Việt Nam Airlines đó. Chẳng hạn đền bù, nhưng mà đền bù giá trị như nào? Em hỏi chị đền bù không? Không. Đền bù chẳng hạn ghi trong này chỉ là quần áo, giày dép vớ vẩn, cái giá trị chẳng hạn em là bao nhiêu? Em nghĩ anh đừng tính cái này nó bông lung, anh thiệt hoàn toàn luôn. Bông lung nó không có cái gì cả. Anh xin anh thiệt hoàn toàn luôn. Em biết nhưng mà chẳng hạn bây giờ rất khó như thế này là thực sự là cái này nó không có một ý nghĩa gì luôn. Nghĩa là tờ này chỉ có quần áo thôi. Chai rượu mà tôi mua 50 man là 100 triệu. Thế chỉ được đền bao nhiêu gram? Đấy là ví dụ ạ. 100 gram hả? Tất cả theo các hàng không người ta đều Chị nói thêm mà. À đấy là theo luật ạ. Thế thì dở lắm chị ạ. Không thế thì ký vào đây thì dở đấy. Cái phương án này là không giải quyết được rồi. Bây giờ biết rồi, tối thiểu bây giờ chị Thì bên cảng vụ là bên bản. Đấy, tất cả mọi thứ nó sẽ không đã đứng ở đây rồi, đã mệt mỏi rồi. Anh sẽ phải cố gắng một tí nữa để mình xử lý sao cho nó. Không phải nhưng tôi chỉ nói với anh. Bây giờ đợi đây 2 đến 3 tiếng rồi. Đến đây, tức là khi chúng tôi bắt đầu báo mất hành lý, đi tìm nhân viên không thấy, bản thân này anh đang đứng đây không giải thích được. Tôi hiểu, cho nên là tôi mới yêu cầu anh là cho tôi số điện thoại chứ tôi cũng không cần là nhờ anh gọi nhá. Tại vì tôi nói là năng lực của anh đến giờ này là tôi thấy rằng là năng lực của anh có giới hạn, cho nên anh vui lòng cho tôi số điện thoại của chính hãng của anh. Cái số điện thoại đấy và tôi gọi nếu tất cả mọi người sẽ quay lại trực tiếp là hãng có trách nhiệm hay không. Lúc đấy chúng tôi sẽ, bây giờ chúng tôi đang thu thập bằng chứng để tôi mọi người đợi cả 2-3 tiếng rồi. Điều là như thế. Chứ tôi không nói chuyện mồm nữa. Tức là bây giờ mọi người phải ghi dấu cái thời gian từ lúc mình xuống đến là để đến lúc yêu cầu người ta phải có. Thì bây giờ 621 thì hôm nay bây giờ tôi nói anh nghe 3 giờ 20 xuống đến đây mà bây giờ tôi nói thẳng đấy, chúng tôi từ đêm 10 giờ bay, tức là chúng tôi phải vào sân bay từ lúc 6 giờ 7 giờ. Đợi 2 tiếng rồi. Ăn cái gì ở trong đấy? Anh bán bao nhiêu tiền một suất ăn ở trên máy bay anh biết không? Ở Nhật đã phải delay mất 2 tiếng rồi. Bay chậm mất 1 tiếng nữa. Chúng tôi không hề, vẫn từ nãy rất vui vẻ nhưng đến bây giờ là vượt ngưỡng rồi, không chịu đựng được nữa. Mình vào sân bay 8 giờ đúng không? 8 giờ. Đây này, cái phòng vé còn không có nước để pha sữa nhá. Sân bay anh kia đấy. Đấy, xin nước nóng không cho. Đây chị là đại diện hãng ạ. Thiếu kiện này đúng không? Anh để Nguyên, anh này ạ. Anh cứ từ từ. Anh có vấn đề gì? Bây giờ là để Nguyên để hỏi xem những anh chị nào là người đại diện của hãng. Nhưng em bây giờ em hỏi ai là người đại diện hãng ạ? Thì em sẽ nói chuyện ạ. Ai là người phát ngôn? Như thế này chị nhá, hiện tại thì bên em tất cả đây là 3 người đây đều là nhân viên của hãng. Nhân viên của hãng ạ. Thời điểm này và thiếu hành lý. Mọi người quay lại đi, mọi người quay lại đi lấy camera. Thì em quay lại rồi chị ạ. Lấy camera quay hết. Tôi quay lại để báo chí được khoảng 10 phóng viên về đây. Anh xin lỗi. Đâu rồi ai có điện thoại? Thiếu con hành lý thôi. Quay đi mọi người quay lại đi. Anh có bị thiếu hành lý. Dạ có. Em chưa nhận được.
bây giờ là em muốn hỏi chị là cái hướng giải quyết của hãng mình bây giờ là như thế nào đó? Bây giờ như thế này nhá. Vâng. Bây giờ chị để em nói chuyện. Là hành lý vâng. của hãng thì như anh đã cũng đã thông báo là thiếu. Thiếu ạ. Bây giờ đây là cái biên bản bọn em xác nhận hành lý thiếu và khi có hành lý bọn em chuyển đến tận nhà cho anh chị. Đề nghị cho tôi hỏi thứ nhất là bao giờ đến nhà tôi, bao giờ tôi nhận được hành lý. Vâng, cái đấy anh chị chờ em một tí để em check email bởi vì cái này là im. Nói ít thôi để một người hỏi. Thứ nhất là bao giờ. Nếu trong trường hợp hành lý của chúng tôi không nhận được. Đến bây giờ bố mẹ em vẫn đang chờ vì em không nhận hành lý. Bây giờ em chỉ nói chuyện với người của hãng thôi, còn bây giờ các anh chị mà không giải quyết. Bây giờ giải quyết thật nhanh của hãng. Nhưng mà bây giờ em thấy chị ấy chưa trả lời được hay là chưa giải quyết được một vấn đề gì cả. Còn bây giờ em chỉ hỏi chị một số vấn đề như vậy thôi. Chị giải quyết cho em biên bản người ta về chị ơi. Thứ nhất bao giờ hành lý của anh nhận được, bằng cách nào, khi nào, như thế nào. Đấy, còn nếu trong trường hợp mất thì hiện tại là bây giờ ở bên Osaka họ còn chưa có cụ thể bằng mail điện cho bên em ở bây giờ sáng nay về bọn em bây giờ chị nói em hãng cũng có không một hề số biết người là là người ta tự hãng cũng không hề biết là hành lý bị tụt lại bây giờ bọn mình yêu cầu cô này không nói nhiều nữa, cô lập biên bản, cô ký vào và cam kết là như thế này, hành lý như thế nào. Là một chị bây giờ rất là khách đông để mà giải thích người không, chị không khách đông, em phải giải quyết chị không có, em đừng có giải quyết người khác, đừng có nói chuyện không. Em xin lỗi chị chỉ yêu cầu chị nhẹ giọng giúp em bởi vì em chị không nhẹ giọng. Bởi vì chị với em đang nói chuyện với nhau. Chị cũng đang nói chuyện với em. Vâng, nhưng mà em volume của chị nó to, chị thích nói to. Em hiểu chị volume to nhưng em cũng bị tim chị ạ. Em bị tim thì đừng đi làm, nếu không đủ sức khỏe đi nghỉ làm. Em rất đủ sức khỏe để giải thích. Rất đủ thì đừng có nói chuyện có bệnh nhá. Em không nói bậy nhưng mà chị có thể nói to một chút bởi vì đây là văn hóa nói ạ. Chị thế em nói hóa ra em bảo chị vô văn hóa đúng không? Em không nói chị vô văn hóa, em chỉ nói là yêu cầu. Chị là người thích nói to, yêu cầu em bây giờ đi vào việc chính là em viết biên bản. Chị yêu cầu bao giờ trả lời, không có nói chuyện nữa. Xin lỗi chị nói em nghe, em nói chị nghe được không ạ? Chị không nói nữa và chị không nghe nữa. Bây giờ chị yêu cầu giải quyết việc của chị không quan tâm đến mọi người. Tại vì có những người là ký. Còn chị bây giờ yêu cầu em giải quyết việc của chị, em viết văn bản. Em mời chị qua bên này, em sẽ giải quyết việc của chị cá nhân. Em cứ ngồi đây đi, chị chân đau chị không đi được. Chị muốn ít gì ạ? Yêu cầu của chị yêu cầu em trả lời là bao giờ chị nhận được hành lý. Và hành lý cái này em sẽ gửi qua. Yêu cầu bằng văn bản, chị không nghe lời mồm. Rồi ok chị. Em lấy cái tờ giấy cho tử tế nhá, không phải. Đây là giấy A4 đấy chị. Em kiểm tra lại mặt sau đi, chị không công nhận mặt sau. Em lấy cái tờ giấy trắng đi. Ở trong máy rút cái khay giấy trắng này ra. Một cái giấy tối thiểu bọn em còn không làm được thì cả một cái hãng hàng không. Em không có sự tôn trọng khách hàng. Chị đã nói là tôn trọng là như thế nào? Em đừng đối lời, tại vì chị nói thẳng em đối lời với chị không xong đâu. Em không đối lời nhưng mà em cũng muốn. Em đừng nghĩ là mấy bạn an ninh này các bạn ấy có thể can thiệp được, tại vì chị biết cách chơi đúng luật đấy. Không ạ, em không nói đúng luật nhưng chị hạn chế nói to giúp em ạ. Chị không hạn chế vì chị là giọng của chị. Đến giờ này nó phải nói to. Giờ đợi 2 tiếng, 3 tiếng rồi. Mẹ bức xúc, các anh các chị xử lý như thế nào? Chị ơi, chị thứ nhất là hành lý bây giờ không phải là một người chị ạ, tất cả là mọi người và cái này thì tôi cứ hỏi trường hợp, nếu trong trường hợp, tại vì bây giờ tôi không thể kiểm soát được. Bản thân các anh các chị làm nhận tiền của chúng tôi, các anh các chị còn để hành lý lại, không hề thông báo. Thì bây giờ tôi chỉ hỏi anh chị phải trả lời cho rõ, từng mục một. Hành lý quá tải không hề thông báo sang bên này. Đấy vì lý do như anh Trường cái nãy là bên đại diện hãng có thông báo là vì lý do là upload hành lý có nghĩa là tháo hành lý lại một ít vì lý do là cân bằng đồng tải máy bay cũng như an toàn của mọi người nên hành lý về muộn và chuyến bay. Nhưng mà ở bên kia họ báo về chứ không thể báo trên có ai thông báo. Tôi hỏi chị không ai thông báo. Chúng tôi về đến đây tại sao không có người của hãng để thông báo? Bọn em đợi đây 1 tiếng không nhận được đồ. Từ bên trên Quảng Châu tôi chạy xuống đây rồi. Anh thì tôi biết là anh xử lý. Tôi đang hỏi các bạn này tại sao không có người thông báo? Không, bởi vì và cái nữa bây giờ tôi hỏi nhá, hành lý của tôi là bao giờ tôi nhận được? Chị xin lỗi chị một chút nhé, cái này em phải rồi. Trực tiếp gọi cấp trên. Rồi. Thì bây giờ trong cấp lúc trên cấp trên phải trực tiếp xuống đây ai? Cấp trên bây giờ hiện tại cho tôi biết là tên. Tên địa chỉ bây giờ hành chính thì hiện tại thì họ 8 giờ mới có mặt. Không, trời, không thể không ai đợi được. Đồng này người không thể thì không thể nói cái việc giờ hành chính ở đây được. Không, nhưng mà bây giờ em đang đại diện người đang ở đây chờ các anh chị, em bây giờ các anh chị bảo giờ hành chính. Thứ nhất tôi trả lời cho chị. Một người nói. Tôi nói chị nhá, chúng tôi không chấp nhận bất cứ cái văn bản nào. Mà chúng tôi cần cái trả lời chính xác bằng văn bản của các chị. Trả lời bao giờ hành lý đến, bao giờ chúng tôi nhận được và nếu có sai hỏng thì hãng sẽ xử lý như thế nào trước khi chúng tôi viết biên bản. Phương án bồi thường. Còn bây giờ các chị có cử hàng trăm người ra đây viết biên bản tôi không ký. Không như thế này chị nhé. Chúng tôi không ký và không nghe giải thích từ mồm các chị vì các chị đang làm sai. Em hiểu. Sai hoàn toàn như thế này,
Em muốn giải thích một chút được không ạ? Đây chị Bây nói giờ đi. như thế này, hành lý của mọi người, tất cả mọi người đều thiếu ở đây. Em đang nói về cái vấn đề đang thiếu đã. Chứ còn việc hỏng hóc sau này cũng có thể có, cũng có thể không. Trong trường hợp thiếu và tất cả những cái này là bằng chứng để nếu như trường hợp mà vỡ livestream luôn ạ. và khi bên em chuyển đến thì có người đại diện hãng, hành lý chuyển đến và chị là người kiểm tra trực tiếp tại chỗ hành lý bàn giao, chứ không phải là bọn em chỉ chuyển phát nhanh xong vứt đấy là vô trách nhiệm được. Và đúng ạ, và em xử lý cái này tại vì chân chị có què, chị cũng về đến Việt Nam rồi. Em hiểu chị, nhá. nhưng mà chị đang bây hỏi giờ cái không, vấn đề. chị không hỏi vấn đề, chị hỏi cái văn bản, em đừng lái sang vấn đề khác. Vấn đề cá nhân của chị không cần giải quyết, chị cần em là trả lời bằng văn bản bao giờ bọn chị nhận được hành lý, và nếu trong trường hợp xảy ra ảnh hưởng đến hành lý của bọn chị thì xử lý như thế nào, hãng xử lý như thế nào, chấm hết. Vâng, rồi. Sau đấy thì từng này con người mới ký, chứ còn nếu không ai ký thì ký, tôi không ký.